Hello, 500 anh em đã quay trở lại với kênh Việt Nam Warpath. Hôm nay chúng ta sẽ mổ xẻ cái sự kiện phải nói là huyền thoại, lắm drama nhất và cũng nguy hiểm nhất lịch sử Warpath. Đó chính là trao đổi sĩ quan. Chào mọi người. Đúng như vậy, đây là một sự kiện mà nó vừa là cơ hội vàng, vừa là một cái bẫy chết người. Cơ hội vàng để làm gì? Để sửa chữa những sai lầm. Mà nói thẳng ra là những fan nâng ngu sĩ quan ấy. Nhưng đồng thời nó cũng là cái bẫy mất tiền ngu lớn nhất. Chính xác. Cho nên mục tiêu của chúng ta hôm nay rất rõ ràng. Bóc tách toàn bộ sự kiện này. Xem sĩ quan nào đổi miễn phí, sĩ quan nào thì hút máu, và cái bẫy nó nằm ở chính xác chỗ nào. Nghe hợp lý đấy. Trước khi bắt đầu, anh em xem video nhớ trả học phí miễn phí cho chúng tôi nhé. Chỉ cần một like, một subscribe thôi. Tiện thì comment luôn tên con sĩ quan mà mọi người thấy mình nâng ngu nhất từ trước đến giờ. Thống kê cho thấy 90% là xem chùa đấy. Thôi không sao. Có một điều lưu ý là video này có phụ đề đa ngôn ngữ, kể cả lồng tiếng Anh tự động. Anh em nước ngoài cứ thoải mái xem nhé. Ai thấy giọng máy khó nghe thì cứ bật tiếng gốc của tôi lên mà nghe cho nó phê. Ok, vào việc thôi. Đầu tiên là về cơ chế cơ bản. Rồi, sự kiện này sẽ kéo dài 8 ngày, dự kiến là khoảng 21-22 tháng 11 gì đó. Và điểm quan trọng nhất, người chơi sẽ có tổng cộng chỉ 3 lần đổi thôi. 3 lần? Ít vậy à? Rất ít. Cụ thể là 2 lần cho sĩ quan thường. Sĩ quan thường là mấy con mình kiếm được hàng này ấy hả? Đúng rồi, và chỉ có một lần duy nhất cho sĩ quan trong quỷ dựa, hay còn gọi là sĩ quan 3, sĩ quan đặc biệt. Một lần duy nhất, nghe căng thẳng rồi đấy. Cực kỳ căng thẳng, và có một cái cảnh báo mà nhà phát hành in đồng luôn. Hành động đổi là không thể đảo ngược. Tức là một đi không trở lại. Chính xác, mỗi sĩ quan cũng chỉ được tham gia đổi đúng một lần thôi, nên là phải suy nghĩ thật kỹ. Ok, vậy công cụ để đổi là vé trao đổi. Giờ chúng ta xem kiếm vé này ở đâu và giá cả thế nào. Rồi, có một con đường mà tôi gọi là giá rẻ để kiếm được tổng cộng 150 vé. 150 vé, nghe cũng nhiều đấy. Đầu tiên nhé, 15 vé là hoàn toàn miễn phí. Ai vào game cũng có. Quà tặng á? Tốt đấy. Tiếp theo, 80 vé có thể mua bằng 80.000 vàng. Vàng trong game thôi. Đây là một mà tôi nghĩ là bắt buộc phải mua. 80.000 vàng. Với người chơi thường xuyên thì cũng không phải là quá khó để tích. Đúng thế. Và 55 vé cuối cùng trong gói giá rẻ này đến từ Battle Pass giá $5. Cái Battle Pass $5. Nhiệm vụ của nó thường dễ không? Cực kỳ đơn giản. Gần như là cứ mua là chắc chắn hoàn thành và nhận đủ 55 vé. Vậy là tổng kết lại, với $5 và 80.000 vàng, chúng ta có 150 vé. Mấy gói này là để ép người chơi phải nạp tiền nếu muốn có thêm vé ngay lập tức. Khoan, tôi còn thấy có cái gói airdrop 5 vé giá $5 nữa. Cái này thì sao? Đây chính là một cái bẫy kinh điển. 5 vé giá $5. Trong khi cũng $5 đó mua Battle Pass được 55 vé, chênh lệch quá lớn. Nó là định giá theo tình huống đấy. Cái gói này dành cho mấy người chơi mà kiểu như là chỉ thiếu đúng vài vé nữa thôi là đổi được. Thế là họ cắn răng trả giá cao để có được ngay. Tức là tuyệt đối không nên mua gói này nếu không ở trong tình thế cấp bách. Chính xác, giá trị cực kỳ thấp. Chúng ta cần phải tập trung này. Nguyên tắc chính cần nhớ là và chi phí đổi tính bằng vé lại dựa trên chính số tượng chênh lệch. Giờ mình vào bài toán đầu tiên nhé. Đổi sĩ quan thường. Ok, sĩ quan thường. Công thức là gì? Công thức là 5 vé phí cơ bản cộng với 20% chênh lệch tượng. 20% chênh lệch tượng. Lấy ví dụ đi cho dễ hiểu. Giả sử tôi muốn đổi một sĩ quan đã thức tỉnh, tức là đã dùng 720 tượng, sang một sĩ quan mới tinh chưa có gì. Ok, vậy thì ta lấy 20% của 720 tước. 20% của 720 là? 144. Đúng rồi, 144 cộng với 5 vé phí cơ bản, tổng cộng là 149 vé. 149 vé. Khoan đã, 149 vé à? Anh thấy có gì đặc biệt không? Con số này gần như khớp một cách hoàn hảo với 150 vé giá rẻ mà mình vừa nói lúc đầu. Không thể là ngẫu nhiên được. Đây là một thiết kế có chủ đích. Tức là nhà phát hành đã tạo ra một con đường cho người chơi cày chay hoặc nạp ít. Chính xác, với chỉ $5 và 80.000 vàng, họ có thể sửa chữa một sai lầm lớn nhất của mình, làm lại cuộc đời cho một sĩ quan thường. Công nhận, cái này thì khá là công bằng và tâm lý. Đây là một điểm cộng rất lớn cho sự kiện. Thế nếu sĩ quan chưa thức tỉnh thì sao? Ví dụ mới nâng được vài skill, tốn khoảng 60 tượng thôi. Thì công thức vẫn y hệt, sẽ là 5 vé phí cố định, cộng với 20% của 60 tượng. 20% của 60 là 12. Cộng 5 là 17 vé. Rất hợp lý. Đầu tư ít thì tốn ít vé. Nhưng mà đó là câu chuyện của sĩ quan thường. Chính xác. Khi chúng ta chuyển sang bài toán thứ hai, bài toán của sĩ quan trong quầy rượu, mọi thứ thay đổi 180 độ.
Tôi có cảm giác là sự hợp lý mà chúng ta vừa thấy sẽ bay màu ngay lập tức. Cảm giác của chị hoàn toàn đúng. Đối với sĩ quan đặc biệt, công thức thay đổi một cách chóng mặt. Thay đổi thế nào? Phí cơ bản tăng lên 10 vé. Và quan trọng hơn, chi phí chênh lệch tượng không còn là 20% nữa. Mà là 100%. gì cơ? 100%. Đúng vậy. Chênh hệt bao nhiêu tượng, trả bấy nhiêu vé. Trời ơi! Vậy thử tính ví dụ tương tự đi. Đổi một sĩ quan đặc biệt đã max, ví dụ như con bác sĩ đi, full 730 tượng, sang một con sa mạc chưa có gì. Phép tính bây giờ rất đơn giản. Những kết quả thì nó gây sốc. 730 tượng chênh lệch tương ứng với 730 vé. 730 vé, cộng với 10 vé phí cố định. Là 740 vé. 740 vé, mà chúng ta chỉ có 150 vé giá rẻ. Tức là phải mua thêm gần 600 vé từ các gói kim cương đắt đỏ. Và khi quy đổi ra tiền thật thì con số này là bao nhiêu? Nó tương đương khoảng 730 đô la Mỹ. 730 đô, hơn 17 triệu Việt Nam đồng. Chính xác, cho một lần đổi sĩ quan. Đây chính là cái bẫy hút máu mà chúng ta nói đến từ đầu. Nó không nhắm vào số đông, nó nhắm thẳng vào các đại gia, những người đã đầu tư rất lớn và sẵn sàng trả một khoản phí khổng lồ để tối ưu hóa đội hình của mình theo meta mới. Về cơ bản, nó giống như một loại thuế xa xỉ vậy. Nếu việc trao đổi sĩ quan đặc biệt mà quá rẻ, nó sẽ làm mất giá trị của việc đầu tư ban đầu. Lập luận đó cũng hợp lý. Họ cho phép người chơi tái phân bổ khoản đầu tư, nhưng mà với một cái phí dịch vụ cực kỳ cao. Và điều này cũng có nghĩa là cơ hội sửa sai cho sĩ quan đặc biệt gần như là bất khả thi với hầu hết mọi người. Đúng vậy. Còn một chi tiết nữa là có 3 sĩ quan ngoại lệ không tham gia sự kiện này. Là Percy, Mark Rossi và Lavkashka, đúng không? Chuẩn. 3 sĩ quan này sẽ không đổi được. Ok, vậy tổng kết lại đi. Sự kiện này rõ ràng là có hai mặt. Một mặt tốt, rất tốt. Chắc chắn rồi. Việc có thể làm lại một sĩ quan thường với giá chỉ 5 đô và ít vàng là một điểm sáng không thể chối cãi. Nhưng mặt còn lại, mặt hút máu thì cũng rất rõ ràng. Có 3 điểm chính cần lưu ý. Thứ nhất là cái giới hạn mua vé bằng vàng. Ai lỡ tiêu vàng trước đó thì đúng là khóc thét. Thứ hai, số lần đổi quá ít. Chỉ có 3 lần thôi. Phải lựa chọn rất khó khăn. Và cuối cùng, điểm chí mạng nhất, chi phí đổi sĩ quan đặc biệt là quá đắt. Con số 730 đô la là một rào cản là khổng lồ. Và còn một lời cảnh báo cuối cùng nữa. Đúng rồi. Sự kiện này được cho là chỉ diễn ra một lần duy nhất, sẽ không quay lại. Vé không dùng hết sẽ bị chuyển thành mấy cái tăng tốc 1 phút, giá trị rất thấp. Áp lực chỉ một lần duy nhất này càng khiến các quyết định trở nên căng thẳng hơn. Nó thúc đẩy người chơi phải hành động, kể cả việc chi tiêu nhiều hơn dự tính. Vậy sau khi đã mổ xẻ hết chi phí, cơ chế, bẫy, thì câu hỏi quan trọng nhất bây giờ là gì? Chính xác, câu hỏi không còn là đổi như thế nào nữa, Mà là nên đổi sĩ quan nào? với những lực đổi quý giá và giới hạn này, đâu là lựa chọn thông minh nhất? Đâu là con sĩ quan phế đáng để bỏ đi? Và đâu là con sĩ quan đáng để đầu tư cho tương lai? Đó là một bài toán chiến thuật hoàn toàn khác, đòi hỏi sự phân tích sâu về metagame. Và đó cũng chính là chủ đề mà chúng tôi sẽ phân tích trong video tiếp theo. Chính xác, việc hiểu rõ chi phí hôm nay chỉ là bước đầu tiên thôi. Đúng rồi. Anh em hãy bình luận bên dưới xem mọi người đang cân nhắc đổi sĩ quan nào nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.